Cảm giác lần đầu tiên đặt chân tới nước Mỹ chắc là lạnh. Chỉ có một từ lạnh. Nó lạnh, rất là lạnh, nó trời tuyết mà nhiều khi mình mặc không đủ ấm á, mình có khả năng là đột quỵ. Ở những tiểu bang phía bắc nước Mỹ, mùa đông kéo dài từ khoảng tháng 12 đến hết tháng 3. Với nhiệt độ dưới 0 độ C và những trận tuyết rơi dày đặc. Thời gian này là một điều khác biệt và là trở ngại cho tất cả các du học sinh đến từ những nước nhiệt đới như Việt Nam khi vừa đặt chân tới Hoa Kỳ. Tại vì em qua vào tháng 1 đang là mùa lạnh của nước Mỹ. Không phải là chỉ lạnh về bề ngoài không phải là vì lạnh về thời tiết, mà là còn giống như là cảm giác mà đứng trước bao nhiêu người nhưng mà mình vẫn có cảm giác cô độc, lạc lõng. Có lẽ cảm giác lạc lõng trước một đất nước Hoa Kỳ có quá nhiều khác biệt là tâm lý chung của rất nhiều du học sinh Việt khi mới tới đây. Trong đó, khí hậu hoàn toàn thay đổi là một trong những yếu tố rõ nét nhất. Tuy nhiên, cũng không vì thế mà một số bạn du học sinh không thể kiềm chế được niềm vui khi thực hiện được ước mơ đặt chân tới Hoa Kỳ. Khi mình vừa mới đặt chân xuống nước Mỹ thì mình rất là hào hứng. Nói chung là mình rất thích, đặc biệt là do ở Việt Nam mình không có mùa đông, không có tuyết, mà mình lại tới Mỹ vào lúc đầu tháng 3 là lúc đó đang có tuyết. Cho nên mình cảm thấy rất là vui vì thực sự mình cảm thấy Mỹ rất là khác so với ở Việt Nam và mình cũng muốn trải nghiệm thử mùa đông như thế nào. Cảm giác rất là hồi hộp cũng như là rất là phấn khích khi mà được đến lần đầu tiên đặt chân đến nước Mỹ. Đường xá rộng thênh thang, xe hơi lao đi vùng vụt, những tòa nhà cao tầng chọc trời, những cửa hàng to lớn đầy đủ mọi loại hàng hóa. Môi trường sống và học tập gần gũi thiên nhiên đã gây ít nhiều choáng ngợp cho các bạn du học sinh khi mới tới đây. Bên cạnh sự khác biệt lớn về đời sống vật chất, ngôn ngữ và văn hóa giao tiếp cũng là một rào cản để các bạn quen dần với cuộc sống Mỹ. Từ nhỏ tới lớn thì mình chỉ sống ở Việt Nam thôi, mình chưa có sống trong một cái môi trường mà hoàn toàn nói bằng tiếng Anh. Cho nên qua đây khi mình đi gặp người này người nọ, mình nói chuyện với họ thì có nhiều lúc họ nói nhanh quá thì mình nghe cũng không kịp. Lúc mà qua đây thì mọi thứ đều mới mẻ, đường xá, xe cộ, con người, thời tiết, tất cả đều mới, và em phải học cách để chấp nhận cái đó. Mình phải học lái xe, học cách giao tiếp với người Mỹ, học cách đối xử với mọi người như thế nào, ngay cả người trong gia đình mình cũng phải cư xử đúng chừng mực. Có những lúc tụi em mâu thuẫn giữa tiếng nói và văn hóa. Có những thứ như là ở Việt Nam thì sáng ăn cơm là điều rất là bình thường, nhưng bên Mỹ thì người ta lại nghĩ nó hơi là kỳ lạ. Không chỉ khác biệt về tiếng nói, vật chất, người Mỹ cũng rất khác biệt về ý thức xã hội. Ý thức tôn trọng cộng đồng, chú ý người xung quanh của người dân Mỹ là rất cao. Hầu hết mọi người dân Mỹ đều có thói quen lịch thiệp và trật tự trong sinh hoạt hàng ngày. Ở đây thì nói chung cái cách sống của họ rất là khác so với Việt Nam, là họ rất là có giống như là trật tự. Mọi thứ nó đều có quy luật của nó. Có một lần thì mình đi vô Subway để mình mua bánh mì ăn, thì do là cái đó lần đầu tiên là mình vô Subway thì mình không có biết rõ là phải xếp hàng như thế nào. Thì mình đứng lớ quớ một hồi á, mình bước qua một người đang đứng trước mình, thì lúc đó cái người đó đùng đùng nổi giận với mình. Theo đó mình cảm thấy rất là sốc, vì thực sự là mình không biết chứ không phải là mình cố ý, mình muốn chen lên trước họ. Thì sau đó là mình rút kinh nghiệm, đi đâu mình cũng quan sát kỹ như thế nào và cố gắng là hỏi bạn bè mình trước là phải làm như thế nào thì mới phù hợp với lại cái cách sống của họ. Hoa Kỳ là nước đa chủng tộc, sự khác biệt nhiều nền văn hóa, nhiều ngôn ngữ, màu da tạo ra một nước Mỹ giàu có, phong phú đặc sắc những tinh hoa, nhân tài thế giới. Tuy nhiên, việc phân biệt chủng tộc từ xưa tới nay vẫn còn là vấn đề được quan tâm và gây nhiều tranh cãi. Ở đây vẫn phân biệt chủng tộc rất là lớn. Người da đen, thậm chí là cả người châu Á nữa, vẫn có một sự kỳ thị. Tuy là người ta không nói thẳng ra, nhưng mà trong mắt của những người Mỹ mà dân gốc bản địa, người ta vẫn nhìn chúng ta với một ánh mắt là một dân tộc kém phát triển. Không phải tất cả người da đen, nhưng mà những cái thanh niên da đen trẻ ở đây, ví dụ như trong khu vực mình sống đi, cảm giác rất là bạo động, cũng như là tạo cho người ta cảm giác không an toàn khi mà tiếp xúc gần. Đa số là mọi người rất là tốt, nhưng mà cũng có vài trường hợp là người ta phân biệt chủng tộc. Lúc mà em chơi bóng rổ chẳng hạn,
thì họ không thích có người châu Á trong đội. Một vài người họ nghĩ là người châu Á mình nhỏ con, chậm chạp, không làm được gì, thì họ chơi bóng rổ cùng mình thì nó thể hiện ra, và cái cách họ nói chuyện mình nó có thể hiện là họ không có tôn trọng mình. Một trong những cái thì mình dễ bị nhầm với lại người Trung Quốc là học nhiều hoặc là chỉ biết học nhưng mà không có xã giao với lại những bạn ở hoặc là những người địa phương, những nước khác. Thường người châu Á hay tụ tập với nhau nhiều hơn, thì đó là một trong những cái kỳ thị là mình tiếp xúc nhiều á. Vì cái ngôn ngữ nhiều khi họ nghe, một số người họ có thể phân biệt, họ có phải là kỳ thị nhưng mà nó là phân biệt, thì họ biết được là mình ở Mỹ lâu hay ở Mỹ mới qua. Những cái vấn đề kỳ thị này nó thì sự trong cuộc sống hàng ngày xảy ra rất là nhiều, nhưng mà nó ở vùng Mai đang ở hiện giờ thì nó không có gọi là quá kỳ thị. Sự thiếu hiểu biết, không rành về ngôn ngữ, luật pháp hoặc không biết cách cư xử sẽ gây sự kỳ thị và tạo ra nhiều bất lợi khi sinh sống ở một nền văn hóa khác biệt. Trân trọng tất cả các nền văn hóa, chú ý lắng nghe, quan sát xung quanh và hỏi han bạn bè đã từng có kinh nghiệm để chỉ bảo thêm về những điều chưa rõ là một điều dễ thực hiện, giúp các bạn hòa nhập vào xã hội Mỹ một cách nhanh chóng. Chặng đường du học còn rất dài với rất nhiều điều mới mẻ cùng không ít trở ngại. Nhưng có thể nói, việc làm quen và thích nghi với những điều khác biệt của xã hội Mỹ là một trong những bài học đầu tiên mà các du học sinh phải trải qua.